Hello. Xin chào các bạn, chào mừng đã quay lại với series cùng chơi Fire Emblem Treehouse của mình. Mình là Born to Feed. Hôm nay mình sẽ chơi tiếp là cái lần trước là chúng ta đang đi giao lưu xã hội đúng không? Ok, mình sẽ chơi tiếp luôn. Xếp mấy nhỉ? Ô, cái này auto xếp 13 giờ 14 giờ 24 này. Ok. Bây giờ đi đâu rồi nhỉ? Lần trước là chúng ta có rất là nhiều cái nhân vật chưa nói chuyện đúng không? Mình đang đâu nhỉ? Lâu không chơi quên bố đã hết đường. Ở đây này. Dorothy à? Con này lần trước nói chuyện rồi. Đây là cô này. Professor, if you're heading to the kingdom, I would recommend taking a coat. It's chilly, even at this time of year. It also rains a fair bit. Don't get caught out there without protection, or you're sure to catch a cold. À, cái bọn này là kingdom là cái phương chỗ cái gì nhỉ? Fagus này. Fagus này thì là bọn phương Bắc ấy nhỉ? Rồi các bạn đợi mình chút, mình chỉnh lại cái tiếng. Ok. Chắc là chả có gì. Từ hay có nhận được cái đồ gì không? Nói chung là cái tuần mới là chúng ta có rất là nhiều việc để làm đúng không? Đấy, mỗi cái tháng mới này là các học sinh sẽ đi khắp nơi. Cái này lần trước nói rồi. Đây là mở cái gì này? Hello Encyclopedia of Sweet. Cái này là cuốn sách về những cái đồ ngọt. Sẽ đưa cho ai là cần thích đồ ngọt. Aristocrats are fools, allowing their lives to be dictated by their crests. Though, I suppose I am much the same in that regard. Cái này đang nói về trao đổi về cái vấn đề mà có dấu ấn á, kiểu những kỹ năng đặc biệt ấy, kiểu như là không phải ai cũng là tộc Uchiha ấy. I thought school life would be peaceful and quiet with a sprinkle of drama to keep things interesting. Có Hilda này trông But since ngon you quá nhỉ? arrived, it's been one thing after another. Is that just a coincidence, I wonder? I believe so. Oh, I was just kidding. Anyway, as I said before, I do like having a little drama in my life. Đấy, cứ nói linh tinh thì lại được cộng. Nhưng mà về cơ bản là những cái nhân vật này lại không phải là nhà của mình. Đấy, không phải học sinh của mình. That reminds me, the Leicester Alliance is governed through roundtable conferences between the five most prominent allied dukes, the five great lords. Cái Leicester Alliance. First and foremost is Duke Regan, the alliance's leader. Joining him are the heads of House Goneril, House Gloucester, and House Ardelia. Cái đất nước vàng vàng này là một cái liên minh nhá. Liên minh các kiểu nhà này. Lastly, there is the newest addition, Margrave Edmund. These five each have voting power in the conferences. Đấy không phải là kiểu là đế chế đâu nhá, cái này là kiểu một cái kiểu cũng nước Before House Edmund, it was House Daphne that was counted amongst the five. However,
It is said that the head of that family relinquished their vote to House Edmund, which had only recently risen to significance. Mình lại lúc đầu mình cứ tưởng là cái nhà kia là cũng là một cái đế chế, nhưng mà trên thực tế là cái đấy là một liên minh các nhà nhé. Sau là các nhà kia là bầu với nhau để lên bầu xem kiểu bầu để xem ai được lên nắm giữ quản lý cái chắc là một thời điểm mà cũng văn minh phết nhỉ. Trong khi cái hội này vẫn đang đế chế đánh choảng nhau. Trong khi cái nhà đỏ này là Black Eagle này đế chế này, rõ ràng luôn. Mình sẽ đi xem cái xanh này. Cái cô này vẫn đã trốn trong phòng à? Higher way doing needy work. À cái này là của cái cô ấy rồi. Cái cô này trốn. Not secretly eating cake. You're getting pretty good at talking through the door, Professor. Cô ấy đáng yêu phết nhỉ. Need the work. I've been looking for this. À thích nha. Thank you so much. Motivation increase. Exotic feather. Cái Brigid này là mình biết chắc chắn là cái cô kia rồi. Cái cô mà ở cái khu Brigid kìa. Là một cái thuộc địa của cái đất nước cái bọn mà Agrarian Empire đế chế. Nhưng mà mình sẽ đưa cho cô ấy sau à? Để khi nào cái ui, rất là nhiều nhiệm vụ đó. À từ từ mình xem. Mình bảo các bạn là chưa mình xem nhưng mà nó nhiều vậy. Anh này đã có gì rồi. You should try listen when they ready to speak with you. À cái này là khi nào mà nó cần nói chuyện mình thì nó sẽ nói này, thì nó sẽ lên này. If you had never met me and entered my service, you might have had a more peaceful... A more tedious path. Inconsequential and spoiled rotten, like so many other nobles. Never. My duty to you is no mere obligation. I chose this. I had thought that would be obvious to you. Không phải vấn đề là cô ấy xinh à? I understand you well, better than anyone. But when I see you at the monastery, studying with the others, chắc anh này level cao rồi. It makes me wonder what kind of life you might have had without me. That's all. Such a life may have had its appeal. I thought I'd left my years of carefree innocence behind me. But I cannot deny that I find myself enjoying my time at the monastery. I feel the same way. That enjoyment, however, is only thanks to you. Standing by your side is all that truly matters to me. Okay. I see. Then I won't speak of such things again. If it's really what you want, I'll gladly keep you by my side. The path I must walk is soaked in blood. It's a path that can lead to madness, can snatch away one's future, and can even take one's life. Không biết là cô này định làm cái gì nhỉ? Mà có vẻ tương lai đen tối. And the pool of blood at my feet is growing larger. Those stains can never be washed clean. Please leave the violence to me. Hãy để tôi làm việc xử những công việc A leader must be seen as pure, above the fray. Allow me to paint the path that lies before you red with the blood of your enemies. I will do it gladly. Nghe nghiêm túc này. Anh này trung thành thật đấy, công nhận. Xem anh này là C với thằng này. À này, không, cái này là phải đợi. Edelgard, Fed đi rồi, từ từ xem cái thằng này là motivation nó cao. Anh này là còn nói chuyện là với anh Humbert này. Cái trò này đặc biệt là một số nhân vật là chỉ có mối quan hệ hạng B với cả nhân vật khác. Em ví dụ chỉ anh này. Như là những cái trò khác là có những là nhân vật đã có mối quan hệ là có thể lên hạng A. Nhưng mà chắc là mình nghĩ cái trò này là bạn là chỉ có bạn thôi chứ có thể là không phải bạn thân lắm nhỉ. Chỉ anh hạng C với hạng B. Well, this is fascinating. Following
solving this equation. Linhardt. Here again, I see. Go away, Humbert. Now is not a good time. Ah, yes. The double line becomes a helix, and its arc... No, that cannot be correct. Này, đọc sách gì này? Now is exactly the time. Lady Edelgard requests your presence. Anh này suốt ngày Lady Edelgard. The lecture is about to start. Học cái gì? Politely inform her that my research is vastly more important than whatever it is she has to say. While your passion may be admirable, it is sadly misdirected. This matter takes priority. Return to your hobby when your duty is done. Hobby? But this research will most certainly prove useful in the future. À thôi, hình như là chỉ tăng cường cái mối quan hệ là phần lớn là nhiều nhất là trong trận chiến ấy. Còn nếu mà chỉ ăn uống cùng nhau mình cảm thấy tăng nó ít. The Empire requires you to be useful now. I should think you would want the same. You have an almost unparalleled intellect. Okay, quá thông minh. Focus and unfettered imagination. Mà là mày quá thông minh. In truth, you have talents that many, including myself, will never have the privilege of possessing. Okay. Are you complimenting me, Humbert? That alone deserves to be studied. Let me finish. I haven't an ounce of respect for the cause you have chosen to waste your talents on, which changes frequently, I might add, with no rhyme, reason, or results. Learn to apply yourself to something constructive. You may still have a bright future. That sounds suspiciously as if you're not going to leave me alone. I just want to live a life doing things that interest me. Is that so wrong? That is unacceptable. Không chấp nhận. Even for a nobleman. Her Highness will soon ascend the throne. She is attempting to deal with such noble privilege head on. Nhưng mà công nhận là những cái trò này, cái phần này là cái nội dung của nó nhiều cái tính thực tế hơn là những cái trò trước đấy. You have a point, and I understand where you're coming from. Ví dụ như là những cái nhân vật này là đều sống và làm việc này, nhưng mà đều có sức ép của xã hội ấy, phải đóng góp lại cho cái đế chế này, chứ không phải đơn giản là chỉ có chơi vời linh tinh trông. But I can't do it. I can't bring myself to work for someone else. Pathetic. Ngu ngốc. Keep to your books then. Goodbye. Goodbye, Linhardt. Kiểu anh kia là nhà khoa học, nhà nghiên cứu, không phải là kiểu đầy tớ giỏi. Ô, là anh này luôn à? Ui, rất là nhiều hội thoại đâu nhá. Nghiêm túc luôn. Hôm nay cực kỳ nhiều hội thoại luôn. Xem anh này với anh này. Ferdinand. Just look at this place. It's so beautiful, I believe I should take a nap and enjoy it properly. Linhardt, lost in thought, I see. Unacceptable. Are you not aware that a noble's duty is to be ever vigilant? Gặp anh nào cũng bị chửi à? Rest increases alertness. Is there something I can do for you, Ferdinand? Well, I was just passing by, and I thought I could give you a little advice. You always seem to be napping. Why not spend your free time doing something productive? Về đi ngủ. Easier said than done, Ferdinand. I'm afraid I suffer from a constitution that tires easily. Some training will remedy that. Let us work on that today. I will train you myself. Arise, Linhardt. The righteous path of the noble lies before you. Riêng cái anh cái anh Ferdinand này thì không nghiêm túc như cái anh cái gì nhỉ? Anh như vậy. Cái anh mà đệ cứng hoặc cái là cái cô Edelgard ấy. Yes, I am. Is there something wrong with that? Anh này kiểu vẫn sống ảo, quý tộc sống ảo, vui chơi à? Of course not. In fact, I rather enjoy your demeanor. You go all out even when others wish you wouldn't. You work hard, inspire the admiration of others, and your dignity as a noble is beyond reproach. I consider it my mission to serve as a guide and a model for other members of the nobility. As capable as you are striking. Next to you, I am a mere infant. Oh, you are far too kind. Although I do work hard each day to achieve all of which you speak. You've mastered all the important noble skills. You drink tea, talk about how great you are, ride horses. Indeed. I went for a ride earlier today. Is that so? You'll have to tell me about it sometime when I'm not walking away. Where are you going?
I must get some sleep, being the infant that I am. Farewell for now, Ferdinand, oh noble among nobles. Noble among nobles? Seems a bit much. Did he say get some sleep? Hey, wait! Kiểu anh ấy không quan tâm lắm nhỉ. Cả thằng ấy đã hay chém gió nhỉ, đau đầu rồi. Nhưng mà cũng được hạng B thôi nhá. Mối quan hệ Edelgard. Take some time before deep in the bond. Ui, hai anh chị đều chuẩn bị lên hạng B rồi nha, không phải vớ vẩn. Anh này với cả Humbert rồi. Chắc là bị anh Humbert là anh quật cho. With this idea, I may be able to get the one up on Edelgard. Đến xử This again. Hubert! phiền phức. I wish you would not sneak up on Mày me là like phiền that. chủ của anh ghét. Đấy, biết đây à? Lại chuẩn Maybe bị you anh would này be quất more cho. perceptive if your mind were less burdened by sedition. Sedition? Absurd. This is an important project. Yes, I heard. A new way to prove how superior you To are Lady to Lady Edelgard. Edelgard. She is not your rival, Ferdinand. She is above you. A noble like you ought to know his place. Okay. Chuẩn luôn. Anything is better than being a noble like you. Every time you open your mouth, it's Lady Edelgard this or Lady Edelgard that. Do you ever think for yourself? You follow her around like a pet. You spend all of your time fretting over her, and yet you never truly express an opinion of your own. Before you reprimand me, take a moment to consider your own failings. Your nonsense is tiresome. So I hope this will be the last time I have to remind you. Nhưng mà cũng đúng là cái bọn này là đệ mà. Là về sau là người phụng sự mà, chứ đâu phải là ngang tầm bạn bè đâu mà. Lady Edelgard is the imperial princess. You are merely the prime minister's son. Thằng này là con của thủ tướng á. Kiểu Yes, I understand that. Tưởng But là my bạn duty is út. to guide her, to give frank advice when she is on the wrong course of action. That is what I strive to do, always. Kinh. Thus my devotion to surpass Edelgard, so that if she needs guidance, I will be prepared to give it. Hóa ra là anh ấy là lúc nào cũng tỉ thí với cô này để kiểu anh ấy chuẩn bị năng lực à? Thì về sau anh có thể phụng sự tốt hơn à? Kinh. Bây giờ ý nghĩ cao cả phết, trông có vẻ là rong chơi. If you think it is tiresome to have a mind of your own, you will never be much of an advisor. Does the river of filth pouring out of your mouth ever stop flowing? Your obsession with all things superficial is disgusting. It's no Vẫn bị use. chửi nha. You're hopeless. I'll take my leave. Tưởng mối quan hệ C là I nó have nothing tăng more to trưởng. say to you. Get out of here. Hóa ra là cãi nhau à? Kinh quá nhỉ. Thế mà mối quan hệ C. Support level C. Rất là nhiều luôn này. Anh này là đi chửi rất là nhiều các nhân vật khác nhá. Không phải là ít đâu. Chưa hiểu cái mũi tên cộng này là cái gì mình chưa hiểu luôn. Being outside is so tiring. Tomorrow's gotta be just an inside day, Bernie. Chết rồi, cô này bị anh kia anh lùa. Ui, theo dõi. Why is it so cold all of a sudden? Unspeakable It's as if an evil. unspeakable evil just... You're late. Cô chết. No, into the light! Back to the beyond from whence you came! Are you telling me to die? Hubert! In the flesh. I came to ask you something. Oh no, what did I do? Think, Bernie, think! There have been sightings of a sinister figure carrying a sharp object, wandering the halls at night. Anh này dọa con này. Đã mà có một cái bóng ma ra đi vào trong đêm tối và cầm những cái kiểu đồ sắc nhọn dọa. Có nhiều tin đồn. A strange giggle, the glimmer of a needle in the dark, the sound of a door creaking open and closed. Anh này dọa. I was embroidering. I suspected as much. Then you leave me no choice. Ủa, đừng bảo anh xử ấy. What? No, I'm too young to die. I've got so much left to do. Please don't kill me! About what I expected. It's no good. I can't run anymore. That was quite a sprint. A shame you lack stamina. Dọa để đuổi. Now to my duty. Ui, You're going to execute me.
aren't you? Please, let me compose my last will and testament. Or at least a swan song. The creak of a door. Sorrow like a needle point. Bernie's gone away. Bernadetta, a word of caution. How would you feel if you fell or bumped into someone while carrying around that needle? Please watch where you're going in the future. How did you manage to faint while standing up? Ngất xỉu đứng. I cannot simply leave her here. Xem nhân vật khác nào. Edelgard này kìa. Rothea. Ca sĩ. Hey, AD. Uh-oh, AD. you're scowling again. You're going to get wrinkles all over that cute face of yours if you don't smile more. Hello, Dorothea. I was just lost in thought. Nhưng mà công nhận này cô Edelgard này tóc bạc đẹp thật đấy. There are so many things to be done. To think of them makes my head ache sometimes. So many nobles of the empire are utterly useless. Mình chơi từ đầu rồi chục tiếng rồi, nhìn vào đây này. When I am emperor, I intend to appoint only those who can actually be useful. It doesn't matter if they're of noble or common birth. Noble or common, eh? Can you really do that? I mean, not that I don't agree. I'd make all those nobles vanish if I could. It's not a question of can or cannot. All that matters is doing it and doing it right. The nobility system has only been around for 1,200 years. The concept didn't exist before that. Only 1,200 years, huh? You always say such preposterous and extraordinary things, AD. Yet somehow you actually make it work for you. It's like you're a character from an opera. A character from an opera? If an opera is made about my life someday, I wonder how I'll be portrayed. The revolutionary who guided the empire to a new dawn, or the foolish ruler who took her revolution too far. Cô này muốn làm cái cuộc kháng chiến này. Chắc là muốn xây dựng lại kiểu trật tự thế giới này. Well, that all sounds pretty violent. But either way, it would make an incredible opera. Do you figure it'd be a grand action piece full of combat and strife? Mình không hiểu tại sao là. Or would you prefer a somber political drama? Nhưng mà mình không hiểu tại sao là mình tương tác với cô nhưng mà cái cô lớp trưởng rất là nhiều nhá, nhưng mà chả được hạng C luôn. Hail the mighty Edelgard, the red blood stains her story. Heavy as her crown may be, she will lead a soul to glory. To a brighter dawn we shall carry on. Hail Edelgard! That's quite enough, Dorothea. I'm starting to feel more than a little embarrassed. Lovely as your voice is, let's just hope that any operatic productions about me are still a ways off. Nhưng mà công nhận là mấy cuộc hội thoại này là công nhận nó rất là hay. Nó cho chúng ta thấy được là nhiều cái yếu tố hoặc là những cái mặt mà của nhiều nhân vật mà chúng ta chưa biết, hiểu rõ hơn về nhân vật. Cái này là nó hay, nó hoàn toàn hay hơn những cái bản khác, mình thấy thế. Ferdinand, our professor is wanting to see you. Bởi vì thứ nhất là nó lồng tiếng nhá, thứ hai về những cái nội dung của nó là nó có tính chân thật hơn là những cái bản khác. Như chính là cái bản Awakening cũng hay, nhưng mà cái bản đấy là thứ nhất là nó không có lồng tiếng. Nói chung là về những cái hội thoại nhân vật mình thấy đều hay hết. Nhưng mà chỉ có mỗi cái bản Faye thì là hơi sống ảo chút thôi. Nhân vật trò đấy cũng rất là đông luôn. He has much concentration right now. I will wait for him to be finished reading. Nhưng mà mình thấy là nhân vật cái trò này làm rất là tốt luôn, rất là hay. Mà đây là mới chỉ là một cái nhà thôi nhá, lại còn có 3 lựa chọn. Nên cái trò này chắc là có thể chơi lại rất là nhiều lần luôn đấy. Diplomacy has an effect upon weapons development. Yes, that makes sense. Oh, Petra, how long have you been there? A short time. You were devoting all of your attention to that book. Forgive me, I was fully absorbed in my reading. I see you have been reading as well. Anything interesting? I am studying the history of Fogland. A history book?
What a keen student you are. And it's about House Hresfelg. Certainly a stimulating topic. I am wishing to learn all about Fodlan. What is the book you are reading? Oh, this? This relates to a little hobby of mine. The regional history of weapons development in Fodlan. Militaries have to adapt their weapons according to terrain and climate. And they have to keep up with technologies in other regions. It's very interesting. Yes, it is interesting. I see why you would be enjoying that kind of reading. Oh, does that excite your curiosity too? Perhaps you would care to read more about it then. This is just one of 18 volumes, and our library has the entire collection. I give you my gratitude. Research of weapons could be a good reference for me. Oh, please take my apologies. I was meaning to tell you that our professor is wanting to see you. Mình không ngờ là cái anh cái anh Ferdinand thì đọc sách này. Nhưng mà anh thích đọc về chiến thuật. Like you to forget something. I suppose I ought to be going then. Xin chào. Yes, it is a rarity that I forget something. But it is not impossible. Si Caspar. Khiếp, cái trận này chắc là tập này là mình sẽ chỉ ngồi mình xem cái hội thoại là hết 4 tập rồi. All right, time for some more. Oh, Petra. Caspar, do you want to train with each other? Yeah, sure. Anh ấy vẻ thích cô You này have had là new training recently and great improvements. I want great improvement too. Will you give me help? cô này công nhận Well, xinh hey, đấy. look at that. You pay more attention than I gave you credit for. I have been trying new training methods. They're definitely paying off. My movements are much sharper lately, more precise. I am knowing that. I want that too. You teach, I learn. We both get more strength. It will be greatness. All right. I mean, I guess we can give it a shot. Petra? Yes, Caspar? Cần gì muốn nói gì à? No, never mind. Sorry. I was just thinking about something else. Nothing at all. Let's train. I heard a question in your voice. Say it. No. It's really nothing. Don't worry about it. Okay. I will not be worrying. Can we begin the training? Chim ưng cô này. Fine. We can talk about it if you insist. You can stop pretending like you don't know. What am I knowing? About my father. Ồ. Your father? He is of the military in the Empire. I hear he has great skill. No, not that. Well, it's kind of about that. I'm talking about when Dagda and Bridget invaded the Empire. My father led the Empire's army that fended off the invaders. Your father was in that battle. Did you really not know? My father killed yours. Ồ. You... How long have you had this knowing? Hình như là cái quốc gia cô này là bây giờ thành thuộc địa rồi. Cái hồi xưa là chiến tranh. I just found out Thuộc recently. địa I với had cái no đế idea chế. before then. But it's all I've been able to think about since. Ồ. So, now you have the truth. Petra? Damn it. What am I supposed to do now? Vẻ buồn nhỉ. Đấy, nhiều mối quan hệ rất là buồn nhỉ. Nên là kiểu có bi thảm một chút. Ôi, anh này đã quật cô này. Kiểu cái anh ấy, cái gì cái anh Humbert này là đi quật xung quanh. Quật đi gặp mấy thằng này quật ai cũng quật luôn. What are you doing here? A routine matter. No cause for concern. So it's something to do with 80 then. And She really is all you ever think about, isn't she? Kiểu Edelgard. Look, I know you're doing all 80. this so that she'll like you, but if you go too far, she'll end up pushing you away. Maybe even hate you. this has nothing to do with swaying Lady Edelgard's sentiments. I am simply her humble servant. Humble servant. I do what is in her best interest. Whether she cares for me or not is irrelevant. It really doesn't look that way to me. I bet you'd follow any order Adi gave if you thought it would make her like you. Am I right? Any order? Any order. What a thing to suggest. But the answer is no. I will decline any directive that I deem would not be beneficial to her. Is that right? So, just for example, Kiểu cái cô
Cô Dorothea này kiểu hay chơi đùa ấy. If Adi commanded you to find yourself a suitable wife, would you do it? Kiểu cô này là toàn đi hỏi đỡ nghiêm túc hơn. If it would benefit her in some way for me to marry, then yes, I would marry. Ui, anh này ngoan thế. It's easy to say that now with no bridal party in sight. But if it was the day of the wedding? Nah, I don't believe that. I don't care what you believe. My only wish is to see Lady Edelgard fulfill her ambitions. All other matters pale in comparison. Hubie, pale in comparison? Pale in comparison. You've seen too many operas. I don't think you understand how the world works. At all. And I don't care what you think either. I would make any sacrifice to support Lady Edelgard. Okay, anh ấy đúng là sống để phục vụ. Kiểu câu nào cũng đi phục vụ support. You're right. I don't have anyone like that right now. But maybe someday I will. Then maybe someday you'll understand. Until then, we will never see eye to eye. Sao anh này nghiêm túc? Thằng nào anh cũng quật. Now, if you will excuse me, I have much to do. Nhân vật hài vậy. I don't get you. Although I do find your point of view just fascinating. Cô này hâm mộ à? Dorothea. Rất là hay nha. Có nhiều cái mình rất không hiểu tại sao là con anh này đâu. Đây được C rồi. Ui dồi, này quan hệ rất là nhiều. Cả cái nhà bên này. Nhưng mà chắc chắn là phần chơi này mình không thể cover được hết rồi. Anh hãy đi quật cái cô này. Cô Petra. Industrious as ever, I Industrial. Cái industrial này thì chăm chỉ ra nhỉ. Hello, Humbert. Kiểu nói sang trọng là chăm chỉ. Yes, I am trying to be industrious. I must be working hard to improve my position. Right now, it is not a good one. Even accounting for that, your efforts are impressive. I wish a little of you would rub off on certain people here. One troublesome slouch in particular. Rub? I will not be rubbing on anyone. Not literally. I never would have imagined you would adjust so well to life in Fodlan. When I first met you, you couldn't understand a single word of the language. You had the look of a cornered animal. So much so, I thought you'd grown up in the wild. I had more youth then, and the experience was terrifying. My grandfather ordered me to go to Fodlan with suddenness. I was stolen to a strange land filled with strange people. The treatment I was receiving was like I was a strange beast. Khổ thân, quốc gia cô này đã bị cái đế chế nó chiếm hữu quản lý. It is unfortunate. But while you were called our guest, you were actually a hostage. Gọi là khách. Trên thực tế cô là con tin của tôi. You were meant to be insurance that Bridget would not restore its alliance with Dagda and attack us. À, thì chứng tỏ là cô này là phải đi qua cái nước này để là làm con tin đấy. Gọi là coi là đi học. The Empire required leverage. And after all, you are the princess of Bridget. Đấy, ok. Có nghĩa là trước đây là có một cuộc chiến tranh giữa hai quốc gia là đồng minh chống lại cái đế chế này. Hay phết nhỉ? Nhiều, rất là nhiều cái thông tin. I have learned much understanding from the outside world. My experience has made me become who I am. And meeting you and Lady Edelgard has had great value for me. I admire your spirit in the face of adversity. You set a strong example to follow. And there is much more adversity to come. Anh này lại âm mưu gì? Ok, hạng C. Caspar, ui dồi, rất là nhiều luôn nhé. Vừa cái trận chiến vừa rồi. You're looking pretty tired, Linhart. I think you could use a little more of the fighting spirit. I believe you have enough fighting spirit for the both of us. Enough? There's no such thing. You need as much as you can get if you're gonna train. I'd rather pace myself. You're becoming too much like your father. I still recall with startling clarity the time he forced me to do some training. Ha! I remember your father wasn't too happy about that. Our fathers actually got into a fight over it.
Có nghĩa là hai They hate one another nhà này so quen nhau. much. I simply cannot fathom what's wrong with the two of them. Bạn I bè wish they'd thân just thiết. have it out already. One big fight to settle things. My father would win, obviously, but it would still be fun to watch. That would be rather cruel. I don't think anyone in Fodlan could beat up your father. Ồ, chứng tỏ là bố anh này là rất là mạnh này, tướng quân. My father does have the height advantage, though. Cao hơn. Height Height advantage. advantage. What does that matter? When two opponents are of similar strength, the one with the height advantage wins. It's pure math. Whoever forces the other to submit wins. That's how fighting works. It has nothing to do with height. Brute strength Mấy anh alone này cãi doesn't nhau à? decide a fight. And taller people have longer limbs, too. Xem bố tao là thằng kiểu hai thanh niên không nghiêm túc nói chuyện với nhau. Longer limbs equates to a longer reach. Taller people can hit you from farther away. Oh, and they have more leg strength. Cái này đúng là cái tính tương tác này là đúng là câu chuyện là nó khác biệt giữa các nhân vật khác nhau rất là nhiều nha. Ví dụ anh Humbert kia là nói chuyện với nhân vật nào đều rất là nghiêm túc nhá. Hiểu, nói về những cái nội dung rất là nghiêm túc, nhưng mà hai anh mà lơ ngơ này là mà trò chuyện với nhau là cũng kiểu toàn mấy cái nói chuyện về mấy cái vớ vẩn này. There's also that... While I'm bored explaining this, I think you get my point. No, I don't get it. Now you're talking about limb length and reach? None of that matters when you're up close and brawling. You know, I'm going to agree with you just so I don't have to keep talking. If you've got something else to say, then come out and say it. Nói đi mẹ. Actually, no, forget this. I'll prove it to you myself. Đọc Some of luôn. those new knights look pretty tall. I'll fight one just for you. Anh ấy đi đánh nhau. And off he goes. They're all so strong, I couldn't land a single blow. So it's as I said then, isn't it? The tallest fighter has the advantage. And my father could beat yours in a fight. Ui, cô này lại có một đống luôn này. Caspa. And that one goes there. Perfect. Oh, hey Bernadetta, what's going on? Enemy! Enemy's here! Cô We're này under lại attack! hoảng loạn. Anyone! Help? I'm the one who came here for help. Well, I guess I'll just take care of it myself. I can't believe I got hurt trying to break up someone else's fight. It's ridiculous. All I do is step in to calm them down, and the next thing you know, they're both at my throat. Hey, you ever been in a fight? Nhưng mà chơi đến thời điểm này mình công nhận là cái trò này đúng là xứng đáng để đợi chờ rất là mấy năm ấy. Cái trò này đúng là trên thực tế là một cái trò là gọi là next level Fire Emblem. Fight? You're challenging me to a duel? Bởi vì là những game mà có nhiều cái hội thoại nhân vật đấy, mình có thể biết được nhiều nhân vật hơn thì chúng ta sẽ cảm thấy game nó sâu rất là nhiều. No, I can't! I've never fought anyone in all my life! Alright. That was easy enough. Not to be rude, but do you ever think that maybe your attitude makes you a little unapproachable? You should try stepping outside and socializing. I'm sure you'd make friends in no time if you didn't waste it all in here. Outside? In no time? Oh, sure, yeah! Why didn't I think of that? Or maybe it's just not as easy for me as it is for you. Did that ever cross your mind? Why wouldn't it be? Making friends is easy. This one time, I even made friends with someone I'd just been in a fight with. I think it was the gorgeous view that did it. We really shared a moment. Come on, let's go check it out. Kéo ra ngoài. Hold on! What are you doing? Please don't touch me! Put me down! Calm down. I'm just gonna carry you out of here. Easy does it. And here we are. See? That wasn't so bad, now was it? And what about this view? Gorgeous, right? So this is what death is like. Didn't expect it to be so sudden. Cô thấy lúc nào cũng sắp bị chết. Come and claim me, sweet death. But first, let this evening sun wash clean my imperfect soul. Hey, now Cô don't như go kiểu dying on me, vampire. Bernadetta. It's just the sun. Huh? What? Where am I? Oh, it's pretty. Such a lovely view. Cô này như kiểu đa nhân cách nhỉ. Sống ảo. Dorothy với cả Benedetta. It's peaceful here.
Chơi cái trò này làm Colors are so calming. nếu mà 3 nhà đi thì mình nghĩ là nhân vật là nhiều hơn những phần trước. Nhưng mà nếu mà chơi một nhà thì nhân vật ít hơn. Nhưng mà về cơ bản là cái độ tương tác của các nhân vật là nó nhiều hơn. Ví dụ như là nhân vật của một nhà là gần như là có thể tương tác được hết các thành viên khác. Nhưng mà những cái trò khác thì là ví dụ Awakening này, Fate này thì một số nhân vật là chỉ tương tác với một số ít nhân vật thôi. Trên thực tế là cũng đúng, bởi vì là cái số lượng nhân vật rất là lớn. Just looking at these, it's like all the terrible parts of the day just disappear. Nhưng mà nói gì nói, cái trò này là cái độ tương tác nhân vật nó vẫn rất là cao. If only people could be more like flowers. What's Bern doing? She looks like there's something wrong. All these nobles are just terrifying. And the commoners? Just look at Dorothea. So pretty, popular, dazzling. There's no way someone like me could ever be close with someone like that. Khổ thân. Bern, are you okay? Dorothea! Did you hear all that? Just the part about you wishing you could get along with someone. So, Bern, who have you got a crush on? Seriously now, you have to tell me. Who are they? Do I know them? I'm so excited for you, Bern. Cô này chứng tỏ là nhiều người ta phổ biến phết đấy, nhiều người biết phết. Nhìn xinh mà. No, I was Mà kiểu actually thân thinking thiện. about being friends with you. Me? I thought we already were friends. That's not what I mean. Oh, I'm such a coward. I thought it would be great if we could be closer. But old memories just getting away from me. Bern, whatever happened in the past, you know you have my full support. I'm here for you. I thought we'd already been friends for a long time now. Please. Just forget it. We'll never be close friends. Father would just... He would just... No! Wait, Father? What did she mean by that? Thử xem cái cô này Petra, Dorothy Petra. Petra, how are you doing? Kiểu hai cô người mẫu của Getting team. used to life here? I am settled. Everyone shows great kindness. Nhưng mà công nhận là team này gái I'm chất lượng glad thật to đấy. hear it. I was so surprised when you first arrived. Cái này là có Dorothy Petra, cô Benethea kia cũng hay. Rồi cái cô trưởng lớp trưởng, cô Edelgard này. A princess all the way from Bridget. Đấy, công chúa. You have my gratitude. But please do not call me princess. You are making my cheeks blush. Này làm công chúa thế. There's nothing to blush about. You're every little girl's dream of what a princess should be. Anyhow, I suppose it's been a long time since you've been back to Bridget, hasn't it? I hope you aren't homesick. Maybe we can cook one of your favorite dishes from back home. I do wish for that. But there is no possibility. The ingredients are not found here. I suppose you're right. That's probably why they don't cook the food of Bridget in the dining hall. I'm sorry. I just got to thinking about how hard it must be to live somewhere so far away from home and... Thương nhỉ, ở xa nhà. No, it Tưởng can't bị be bắt làm con tin. impossible. I'll fix you a real meal of Bridget. I'll just find a recipe and similar ingredients. Cô này chúng ta tốt phết, Dorothy này. Kiểu quan tâm mọi người. Wait, Dorothea. It is the thinking that counts. But your cooking is... what is the word? Horrendous. That is what everyone is saying anyway. Horrendous? Nobody's cooking can be that bad. The thinking is enough for me. You have my biggest gratitude. Không phải nấu, cảm Fine, I'll do something instead of cooking for cảm you. ơn cô, không phải nấu. I just want to be sure that you feel at home here. How about a massage? That may help you Massage. loosen up. I have no problems. My body is already able to relax. Oh? Then perhaps I could sing you lullabies to help you sleep. Kiểu đàn hát. I'm not having sleeping trouble. Thế bây giờ mày muốn gì? Just know that you never have to worry about putting me out. I like helping my friends. Well then, I must be going, but remember my offer. Cô này tốt bụng phết nhỉ? Dorothea is filling my heart full. Ồ, khổ thân nhỉ, cô đi xa nhà. Chắc chúng ta sẽ xem Benedetta Petra.
teacher's really nice. Never yells. Maybe she'd be my friend. Oh, there she is now. Okay, Bernie, you can do this. Petra này là đúng là chăm chỉ rồi đấy. Bernadetta, are you needing help with something? Benedetta. How did you know? Do you have eyes in the back of your head or something? I do not have that, no. Right. Can I ask you something? Do you want to, maybe, be friends or something? Khổ nhỉ, cô này suốt ngày Maybe you đi. don't. Maybe you don't like me. I don't know what you think of me. What I am thinking? I am thinking that you remind me of prey. Frey. Yes, like a rabbit in the tall grass. Thú động vật cái gì? Always săn mồi. watching for enemies, and you flee at any sign of danger. You are quick also. I must be careful that I am not hunting Bernie when I take out my bow. Bernie. Oh, you try not to shoot me. That's, nice. You have similarities with prey. That is all I mean to be saying. So you're saying you might end up hunting me? There is no need to have concern. I will make sure my arrows are not hitting you. That isn't comforting. Whatever I did to deserve this, forgive me! You do not need forgiveness, but it is yours if you are wanting it. Was I saying something wrong? Các bạn ok. Lindo. Ui, xem mãi đấy. Chúng ta còn anh này với cả anh này. Nhưng mà cái này là phải chắc là đợi mấy hôm. Nghĩ xem lại tuần này. Chắc là trong mấy hôm nữa là cái thằng kia nó nói chuyện mình. À mình câu cá nha, lâu lắm không câu. Ô. Lâu không chơi mini game chả nhớ. Yo. Yo. Ui, câu được 2 con rồi. À, Professor hạng D à? Ok, câu thêm gì? Ở đó, C rồi á? Okay. Chúng ta là có nhiều increase adjustment, masterclass, cooking together, adjustment, one unit, acid adjustment to follow unit. Follow, hình như là cái đánh cặp ra. Cái này nó lại cái là một cái yếu tố đánh cặp như kiểu cái Fire Emblem là Awakening. Follow up. Ra, defend again, give damage. Heal. À đây đây đánh cặp này đúng không? Nghĩa chúng ta có thể chỉ đạo một số nhân vật đánh cặp với nhau. Rất là hay rồi. Cá to thôi, cá đỏ. Ui. Giant fish. Lên. Ui. Bu hết 100. Cái này cũng có cái nấu ăn như kiểu cái Breath of the Wild. Boost speed này. Ui. Nhiều phết. Không biết là mình lần trước là mình trồng cây nhỉ, mình chưa chả nhớ. Gardening plan, cultivate, plan rồi chứ ok. Để mình xem còn cái gì nữa mình chưa làm. Ui cả cái tập này là mình chỉ nói chuyện thôi, đã hết luôn thời gian này. Lauren này lúc nào cũng quý tộc. I have heard that someone from House Gautier, one of the Kingdom of Fargus's noble families, is causing some sort of... What a complete disgrace. Đấy, thằng này lúc nào cũng quý tộc. Nghe giọng rất là khó chịu. Thằng này là cái nhà của Fargus. What? Right. Idric.
Care for horse. Cái này là com, lược để trả cho ngựa. I have a request. Hail, Professor. If I may introduce myself, Humbert. I am Gilbert. My life has been spent as a dedicated knight. I am to accompany you on your assignment. I may have slowed a step in recent years, but I pledge to you the full extent of my abilities. Pleased to meet you. No, Professor. The pleasure is all mine, I assure you. Ông này là Gilbert à? Ông này là cũng một trong những thầy giáo này. Faculty. Cái này là cộng 1 vì thánh nó cho. Thương. Mình học thêm một ít của ông thương. Chỉ học dạy một lần này. Gift. Lot item. Rất là nhiều luôn nhé. Chưa biết là của ai. Sylvian. Professor, please leave Sylvain alone for the time Sylvain. being. The thing is, the bandits' leader who stole the relic is Sylvain's disinherited older brother. Ồ. Sylvain. Sylvain là ai nhỉ? Hả? Sylvain là... Sylvain là nhà nào nhỉ? Gọi cô ấy đi theo được không? No. No. Confession letter. Yes, that's của cô mine. này. Thank you very much. I've been looking for it. No. No. Hình như là mình có vẻ như là mấy cái đồ này nó rơi là của mấy cái nhân vật gần đấy mà mình lại không để ý. What? À cái chỗ này là lần trước nó bảo là mình nhặt cái ấy. Welcome. Please come again. No. À đây. Hey, Rèn này. knew I could count on you. Đấy, làm nhiệm vụ này. Shining Stone, Black Stand, Hey there. Steel. Chúng ta mới có lựa chọn mới là rèn kiếm ấy. Iron này lên 50, Iron cộng. Tốn cái gì? Tốn Smithing Stone. Kiếm này thôi. Lên kiếm cộng. Mình bút này lên. There you go. Ok. Edelgard thì mình sẽ cho cô này búp cái rìu cô lên. Is this it? 10. Smithing Stone là 10. Ồ, tốn ghê nhỉ. Is this it? There you go. Come back anytime. Mình sẽ thử. What do you require? Này là Farewell. Xem mà đi đâu chưa làm. Professor. Professor. Đây là vẫn cái tháng mới nhỉ? Đây có thể gọi là cái tháng mới. Cái tháng mới. Còn 3-4 ngày nghỉ, 3 ngày nghỉ, 2 ngày trước khi là đi chinh phạt cái ông kia. I have heard that someone from... Cái thằng này nó cần gì nói mình nhỉ? Nó nháy sáng lên như nào? Hay thằng này nó có cái đồ thì nó rơi. Đó item. Confession log, artbook, swap bell fragment, overcoat. Oh, most kind. Thank you for bringing this to me. Ô, cái này là cái gì nhỉ? Mình không nhìn thấy. Ô, mình thử là mình không. Thôi được rồi, miễn là trả lại cho nó. Cho nó nhẹ hết rồi. Mình lại không, mình bấm nhanh quá, mình không nhớ là cái đấy là cái gì. Nhưng mà không quan trọng, mình cũng không muốn xây dựng mối quan hệ với thằng ấy. Này nhìn ngứa đít. The head of the Western Church holds the title of bishop. That's not as distinguished as an archbishop, such as Lady Rhea, but it still comes with a fair amount of authority. If someone in that position plotted an assassination, I cannot help but think it must have been instigated by some outside force. There are bishops in the Eastern Church as well. They are mình nghe lại ông này. The head of the Western Church holds the title of bishop. Bishop. À, mỗi là cái thằng chủ nhà thờ mỗi vùng là nó gọi là bishop này. That's not as distinguished as an giáo chủ vùng đấy. Such as Lady Rhea, but it still comes with a fair amount of authority. If someone in that position plotted an assassination,
I cannot help but think it must have Thì been nhà thờ này bây instigated giờ by some quân đội kinh sát. outside force. There are bishops in the Eastern Eastern Church. Church as well, but to speak frankly, they do not have much impact. They are under the influence of both the Archbishop and the Leicester Alliance, so their ability to voice grievances is quite limited. Hình như là ở phía tây là Bishop là thuộc về cái vùng mà cái gì nhỉ? Cái vùng mà Black Eagle ấy. Của cái hội Black Eagle. The coffin of Saros instead. Anh này có vẻ là mất nhiều. Mình xem là còn cái việc gì đi làm nữa. Còn nhiệm vụ nhiều lắm. Cái bảng tin này. Bảng tin khắp nơi. Light of Seraph. Tea for two. Cái trà này không biết là như nào. Hell Remedy. Herbal này. Đi xem này là quà. Ô, cái này là của cô này. Cô giáo chủ. Đại giáo chủ, bây giờ gọi đại giáo. You must be rather bewildered by the power that Cô này was nhìn có vẻ hidden căng thẳng within. nhỉ? However, know that I believe in you. I have no doubt that you will use that power justly. You will most certainly fulfill the grand destiny that the goddess has seen fit to grant you. Cảm ơn. Cô này thành. Cô này có thể dạy mình sách này, kiếm. May I ask a favor of you? Find two students in acid house who are struggling with life. Give them help. Help remedy. Struggling with life. Bravery help. So. Này là nhiệm vụ gì này? Professor. Gerald was looking for you. It seems he has gone off somewhere. If he is not in his room, then surely someone has seen him. Ask around. Này dạy mình là cái gì? Cũng bê kiếm á. Chắc mình sẽ cố gắng mình thân với cô giáo chủ nữa. You must be rather bewildered. However, you will. Cô giáo chủ này có vẻ quý mình ấy. Ui, mấy cái giáo viên còn chưa nói chuyện nữa. Leonie. Captain Gerald was all furrowed brow earlier. You know what's got him so concerned? If there's a problem, I want to help any way I can. I did, but he just dodged the question. Hey, I hope I know I'm in a... Cô này thích vào thời trang và len. Mình vẫn chưa hiểu cái chế độ mà recruit nhân vật khác là như nào. Ông này. Oh my, the crest of flame? No, that is quite enough. I should compose myself. I must remain objective in my research. The scandal with the Western Church troubles me. We cannot afford... Faculty training. Ta vẫn hiện tại vẫn đang đi hỏi xem cái ông bố mình đang đi đâu. Don't you think Professor Hanneman's been acting a bit strange? Maybe he's made... Hey you. Mình vẫn chưa biết là mấy cái lót item là của ai. Bởi vì là những cái học sinh của lớp khác thì mình không tương tác rồi, nên mình không biết là cái nhân vật đấy là xuất thân nó như nào. Nên cũng khó là chả biết là cái đồ đấy có phải của cái thằng nào đấy không. Maybe. The assassination attempt on Lady Rhea, the theft of a hero's relic. I am up to my ears in foul news of recent. Speaking of, there's a terrifying rumor swirling around Garreg Mach these days. Apparently, a spirit of death wielding a huge scythe has been kidnapping. Ok, cũng chẳng có gì mới. Ok, chỗ này không có gì mới. Bây giờ là chúng ta phải đi xem mà Flare. Còn cái nhiệm vụ gì nữa nhỉ?
Hi. Xem mình thêm một cái nhiệm vụ. Chúng ta là có maintain your training. Beware the faculty member expect to maintain consistent training regimen. Này của ai này? Vẫn ông này à? Professor. Gerald, if he is not. View quét. I have something to ask of you. Head to battlefield further. Hone your skill. I have something to ask of you. Find Gerald and speak with him. Bây giờ chỉ tìm ông ấy thôi. Chắc là từ từ. Chắc là tuần sau này mình sẽ đi training huấn luyện, đi ra kia đánh event Fitting full of fish. Fish Bounty Festival. Cái này là festival ở đâu nhỉ? Fish Bounty Festival thì mình ra cái chỗ cá này nữa. Fish Bounty Festival. Fifty full of fish. Hình như là ở tháng này là có nhiều cái món cá thực đơn này. Nó ghi đây này, special. Cái này Fish Bounty Festival. Có rất là nhiều nhân vật lên nhé. Xe âm mưu. Mình gọi cô giáo chủ ăn cùng này. Giáo chủ đâu? Tuần này có món đặc biệt. Nói chung là mình phải kết hợp chơi rồi. Cái lên này là như nào mình không hiểu. Cái mũi tên đỏ đi lên là như thích kìa. Nhưng mà cái enjoy buy thì sao? Phiền nhỉ, không biết là nó như nào. Hay mình gọi nhân vật ở nhà khác. Cái cô gì à? Leonie này hình như là cũng thân với mình ấy. Và anh này Ferdinand. Để tuần sau mình training với anh ấy. Sivan này, level 9 rồi. Catherine. Mấy nhân vật này không thích thì không cho ăn. Muốn cho đi ăn với cô giáo chủ nhỉ? Từ giờ y với cô Flan. Delicious. After a scrumptious meal like that, I feel that I can really seize the day. This is nearly as delicious as Mother's cooking. I would happily eat this every day. Born free. Motive when significant. Ok, đầu tuần sau sẽ dạy các bạn này. Ok, chắc là mình sẽ dừng cái video ở đây. Và phần sau thì mình sẽ đi mình làm tiếp một số cái nhiệm vụ này. Rồi mình sẽ skip tuần để dạy cái bọn này đầu tuần này. Đấy, dạy ngày 11 tháng 8 này. Còn nếu mà có thời gian thì mình sẽ đi đánh ra trận chiến đánh ấy. Ra đánh để làm nhiệm vụ. Hay là chúng ta có một số cái nhiệm vụ là đâu nhỉ? Quét này. Quét only the bow thì này maintain cho training này. Cái này là phải đi đánh nhau này. Clear the way này. Cái này. Cái nhiệm vụ này là cũng phải đi đánh cái bọn cướp này. Thì nếu mình làm hai cái nhiệm vụ này cùng một lúc nhá. Quên, đi đánh cùng một cái thì khả năng là hai nhiệm vụ này đều hoàn thành luôn. Kiểu một mũi tên trúng hai đích. Một mũi tên bắn hai con chim ấy. Là chỉ đi đánh mà làm. Nói chung là chắc chắn phải đến. Rồi mình sẽ làm cái nhiệm vụ là chính là của tháng này là đi hỏi ông bố đang có việc gì. Nhưng mình cũng không biết là cái thi vào thu với cả là này là ai. Ok, chắc là mình sẽ tìm hiểu thêm ở cái phần sau. Như thường lệ, nếu các bạn thấy video hay thì hãy like, chia sẻ. Còn mình upload video hàng ngày về game Fire Emblem Three House. Nếu mà các bạn nào quan tâm ấy, thì có thể đăng ký cái channel của mình trên YouTube. Và nhớ nhấn vào cái chuông. Còn trên Facebook thì hãy like fanpage của mình. Mình xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video và xin hẹn gặp lại ở một tập khác.